Morning walk. Tapos na yung birthday. Yung hair mo, bebe. Mat mo. Yan. Mat mo pa. Hindi. Naka-shampoo eh. Oh, bakit? Funicular Station. Ano nakalagay doon? Ano na? Funicular Station. So here, Tingin. Gusto ko tayo pa dyan. Medyo ako sa... sarap kita.
Diretso for cable car. Ah. Good and flowers. Cable car muna tayo. Oo nga, mamaya. Magbaya. Ay, yung nakabi. Dạ, được rồi. Không, mà to. Không nhìn nhận gì nữa. Chậm thế nhỉ? Dùng hiệu viên cao đúng không? Ito, yung minute na. Video yun. Dạ, anh em 10 lắm. Bạn ăn sáng chưa? Ayos ko na yung pag-uwi. Ayun na bumalik. Binasa ko yung ganyan. Đúng này, nay còn nhé. Bigyan namin babayan ng ganda. Rồi, lại đi ăn sáng đi. Bilis mo. Lapit na tayo sa taas. Ở đây nó lại đi ngang cái để cái chờ các sản xuất nó bảy Nó chưa đâu dài được. thì là một cà phê Vườn mát bây giờ. Nakabigil. Sáng ngủ dậy mà ngồi dậy xong hai cái hang nó đau. 2 tháng luôn. Không Nhiều hai cái chân.
tại ga Fansipan để khắp nơi là chuột cùng bình an cho gia đình và thầy. Xin chân thành cảm ơn quý khách. Chúc quý khách có những giải pháp sự ý nghĩa tân trào nhà đông dương. Kay Jesus. Trên cabin cáp treo từ chặng Sa baba na namin yung mga ulam. mắt huyền thú tuyệt đẹp từ Thái Diên cho đến hết tháng 6. Đến ga Fansipan, quý khách sẽ được dạo bước trên con đường Đỗ Quyên với những bản Đỗ Quyên điêu xanh cổ đại 100 năm tuổi như Đỗ Quyên Cảnh Thước, Đỗ Quyên Quang. Guys, so nasa baba namin yung clouds. Sobrang clouds. Tapos pa kami sobra. Yung clouds, guys. Em đi làm đấy. Platform at an altitude of 3,143 meters. It's our great pleasure to welcome you at Sunwalk Foundation. Họ hút mạnh luôn ạ. Bắt đầu rơi cho lắm. Ôi giời ơi, sang xi văng nhá. Lúc kia đi, lúc mưa rồi. Đối để đi tôi đi vẽ đây. Cứ bình tĩnh ra đây để đợi đoàn đoán đây. Đoán. Lamig. Quý khách đến với khu du lịch Sunwalk Foundation. Xin quý khách lưu ý, quãng đường từ ga Fansipan tới nóc nhà Đông Dương có địa hình dốc, không khí loãng. Đối với những quý khách có tiền sử tim mạch, cao huyết áp, sợ độ cao, sức khỏe không đảm bảo nên cân nhắc kỹ trước khi chinh phục đỉnh Fansipan. Quý khách cũng lưu ý thêm, quãng đường lên đỉnh trong địa hình dốc. Do đó, quý khách vui lòng di chuyển chậm, chia đoạn đường hình hợp lý khoảng 30 bậc đường một lần, nhanh và sang để tránh để đảm bảo an toàn. Khi có gió to hoặc không nhiều người đọc, quý khách không nên sử dụng ô, kính mát. Quý khách nên bước thận trọng trên các bậc hình dáng để tránh di chuyển. Xin chân thành cảm ơn quý khách. Chúc quý khách có những đêm thật sự ý nghĩa khi chinh phục nóc nhà Đông Dương. Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to Sunworld Fansipan Legend. Please note, Kailangan namin nakatinyalas tayo. people with pre-existing medical conditions, including heart conditions, high blood pressure, height phobia, or people with insufficient health, should consider their personal circumstances before conquering. Nakapagod pero malamig kasi. Kaya hindi ko malata. If you can speak to the lane on the way, visitors are advised to move slowly. Walang araw. And do not climb over handbars if you avoid falling. To your safety, please do not use umbrellas or sunlight during strong winds or in overcast weather. Please be careful as Dày mo phải áo. Mga bata yung pila. This is us before the peak. Nasa langit na kami guys. Ano maganda yung mga gawa ng tao?
vừa mấy rồi về mà. Wala na makita. Basa siya sa Pasang-pasang. bakit? Oo, hindi. Nipis lang tayo dyan. Kung di mo À lúc về đi bộ được rồi. Đi bộ cái nắm Phật. Lúc đấy là nó không hết. Công Quỳnh quá được. Maraming investment to, bebe. Kasi before nila gawin ito, kailangan doon natutumaan sa mga safety. Ang bilis lang. Ha? Oh, may usok. May usok. May usok. Di kita sa camera. Kaya ko naman banyak kasi akit ka ulit. Dito ba tayo? Oo. Madami. Alo. Giờ mới lên đến đỉnh. Ada picture? Lấy cờ luôn, lấy lật cờ luôn. Em luôn. Yan, yan, meron. Cái cầm cờ đi. Okay na. Rồi vào đi em chụp cho. Lên đi. May picturean lang natin. We're going down from the top, make it drop. Video to. UNICEF experienced the world's largest vertical ascent between the departure and arrival station, measuring 1,410 meters. Designed and installed by world-renowned Austrian cable car manufacturer Doppelmayr.
You will soon arrive at Fansipan Terminal. Here, you can take a rest, go shopping, visit our spiritual landmark, Park Pagoda, and continue Sayang your mga ano, no? 300 meter Mafog. journey to the roof of Indochina at an Pero at altitude least of di mo ulan. 3,143 meters. There will be strong winds, low temperature, and thin air on the way to Fansipan. Lamig, sarap. Pero mas gusto ko yung ganito, mapag. Malamig eh. Malam sa mahal pag maaraw to, magreklamo tayo mainit eh. Yun. Sabagay. Nagtaka nga may usak. Wala, no? Kanina doon sa ano, pangalawang. Pag-akyat, no? Tapos sa pangalawang hagdan, bababa. Nag-uusap yung mga. Nakakapagod dito pag wala mo sa baba. Nanginginig ito. Saan yung daan? Ano yung mga tuwing diretso? Yun naman ganda rin sana kung may araw. But it's fine, at least it's not raining. Welcome to the Sun World Fancy Pang Legend. Kaya mo, Please be advised sa that the langit route kami. to Fancy Pang at an altitude of over Ayun, lapit lang rin pala niya, no? Ay, sabagay, mahirap yun kung aakyatin mo. Ayun, no? Nakit mo lang hagdan na. May mga ano siya, yung parang temple ba to? Prayer room or something. Para ako nag-face. Parang nag-big ko. Ngayon, may mga ganda sa Nasa ka ba? Gusto mo ba? Alam ko dito Naiya sa ako. mga ganyan. Buddha. Buddha to. Buddhist. Oh, yan na yan. Laki yun. Tsara mo ka dyan. Saan? Tower. Dito rin. Akin na. Akin. Sabi mo bulaklak. Puro bulaklak ngayon. Baka naman mauntog ako. Habang nag-video. Sasakit na naman tayo dito mamaya eh. Wala. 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 Maharang na oh. Maharang na lang. Ah. Push into the Fire. push into the choir. Hawak ka, baby. Malaglag ka. Tapos may sasakyan tayo dito. Yung cable car, pabalik. Kasi na yun, tapos na. Oo. Siya, cable car. Cable car. Di ba? Ito, ano to? Yun. Hanggang sa dulo. Huwag na tayo dyan. Ay, may mataas na ano yun. Ha? Tower. Ayun. Wala. Takot. chóng mặt, hòa mắt, tế ngã để đảm bảo an toàn trong quá trình trải nghiệm khu du lịch.
Quý khách vui lòng di chuyển chậm, chia đoạn đường nghỉ hợp lý, khoảng 30 bậc thềm một lần, bám vào các lan can hai bên đường, bước thận trọng trên các bậc thềm đá để tránh trơn trượt. Chinese food siya, bebe. Chúc quý khách có một chuyến đi nhiều niềm vui. Welcome to Sun World Fancy Playing Legend. Please be advised that the Nagamawa ka. Dito tayo sa kaliwa. Dito. Trời, nó hết mưa rồi. Bà ấy phá bán chứ bà lơ có sống ấy. Mình an xoa. Cây an xoa. Chữa bệnh gan. Chữa bệnh gan. Gan nhiễm mỡ à? Gan nhiễm mỡ. Mua một cân kỹ. An gan. or any forest fires, please quickly extinguish the fire and immediately inform the nearest staff member. Thank you for your cooperation. Chào mừng quý khách cùng sử dụng ô Ayun na, no? nên bước thận trọng trên các bậc thềm đá để tránh trơn trượt nguy hiểm. Xin chân thành cảm ơn quý khách. Chúc quý khách có một chuyến đi nhiều vui. Ay, picture na lang kaya kita kasi picture ko. Bebe, picture na lang kita dun ka. Bebe. Tayo na picture na niya. Tayo na, ikaw na naman. Baka na. Ito na, bebe, dyan kita ka. Mawa ka. Wah! Tara na, mas maganda mag-picture dun sa may ano eh. Momo na rin. Maraming flowers. Diba? Nakakatawa nun ah. Gitu no? Ay, galing taas. Bebe, isa ka. Ang kasi pabalik niya. Talaga? Hey, bebe, sakto. Sige. Tara, ito, ikaw ano dito. What? Dalawa lang kami. Quý khách, sầu diễn Đỉnh Thiêng Du Ký là một trải nghiệm nghệ thuật đa tầng kết hợp văn hóa bản địa, cảnh sắc thiên nhiên, tâm linh tín ngưỡng và lòng tự hào
tộc tự tôn dân tộc. Bebe, Vở diễn chính thức ra mắt từ ngày 21 tháng 6 tại Sun World Fansipan Legend. Sầu diễn Spirit of Belief and National Pride. It officially premiered on June 21, 2025 at Sun World Fansipan Legend. The performance in Kinzuki considered 3 chapters. Bilog namin Chapter sa buong 1, cable Scream car. of Norway's Magic. The hero of the Iron Dalawa, dito ka. Sa video ba? Galaro ako eh. Nakikita niya, galaro ako. Dala ta. Nakikita kayo ba ba? Kaya hindi makita dahil sa ano eh, tubig. Pero kahit usog ka dun, Bebe. Hindi, kita ko pa rin. Pero may space para kita. Akin yan? So, konti. Bigyan kita. Hindi talaga makita ko galaro. Yung tayo. Ito hindi ka. Ay, narinig yun eh. May video yan eh. Oo, ikakat lang yan. Ang haba rin nung ano. No, Bebe. Punta solo natin. Nahabol natin. Oo nga eh. No, ito naman solo rin yata yung susunod. Eh, baka yung mga matanda na kasanuran natin pumasok. Ano mo yung kilala? Ano? Parang sila nakakapromote. Kasi yung maaari. From town. Ito yung town. Parang mas madali bumakit. No? Mas Kaya pala madali. kanina mabilis doon. Tapos pababa. Sobrang, pero nung pangat na bumagal na. Oo. Malapit na tayo. Safety precaution. Bebe, magano na tayo. Yung, ano ka naman na dito. Parang nag-uusap tayo. Tingin-tingin sa camera. Mga ano, mga 15 seconds. Para mawaitin. Sige. Lagyan natin ng hanggang pagkakit na ang aking mag-cellphone. Tuloy ka na. Suka dito. Ito ko lang na rin nag-uusap lagi. Tawa ka. No. Yan. Bilis na! Kaya naman naman natin yung balagpag. Magpapakita tayo. Các lan can hai bên đường, bước thận trọng trên các bậc thềm đá để tránh trơn trượt. Xin chân thành cảm ơn quý khách. Chúc quý khách có một chuyến đi nhiều niềm vui. Levante, no? Parang tayo lang sikat ang. Gusto ba mag-picture? May hagdan sila eh. Hindi na, kaya na ako. Abot na ako eh. Problema natin itong ulan. Malakas na siya. Tignan mo, ang cute oh. Yun, bear. Gusto na bear. Kaya medyo sasam ko dun. Gusto ka tayo? Putik eh. Huwag na, bebe. Hindi na. Mabutik na yun, ha? Malakas na rin yung ulan. Mabaliktad ba yung lakad natin? Dahil ay papunta dito eh. Anong sarado yan? Hiyak tayo. Sige. May daan dito eh. Alam mo, umakyat tayo. Meron kong gilid na daan. Áp dụng combo chọn vị Vivu cáp treo thưởng ngoạn tinh hoa tiết kiệm lên đến 150.000 đồng.
Với tư cách treo cột bút phê cuối, người lớn 950.000 đồng ấy, trẻ em Ito yun, no? Ayan, cactus. Ang ganda naman. Kita ba? Bebe, usig tayo dito para mapicturean siya. Yun yung taas kanina, di ba? Ah. Sân vua Phan Xipang Lai Trường xin kính chào quý khách. Sầu diễn Tình Thương Du Ký là một trải nghiệm nghệ thuật đa tầng kết hợp văn hóa bản địa. Basta na yung medyas. Hindi asahan mo. Ang putok na medyas mamaya. Nakabidyo tayo. Ay! Kaya mo, tanggalin ko na lang kasi. Ay, nababasa na. Usig tayo dito, Bebe, kasi nahihina doon yung uwan. Hirap na magbayang yun. Ngato yung bago na sa kabila. Oo, yeah. Gusto mo ba mag-raincoat? Mag-raincoat tayo. Maglalakad pa tayo eh. Pauwi. Pansita. Narinig Ito yan. tayo, Bebe. Gising na tubig dyan. Huwag na sana yung shoes ko. Me also. Ang daming onion rings oh. Ayun. Onion rings. Sayang, hindi tayo napagpa-picture. Hindi pa tayo naliligaw. Hindi, ayun yun, no? Sit. Kumuna tayo, gusto ba? Sige, sige. Malakas. Sabi na mag-raincoat? Kaya dito yung Vietray ko. Kitang-kita to dun. Baba.
Okay, bigyan. Sige lang, sige lang. Tingin dito, di ka nga tumitingin dito. Lumalagpas. Yan, tako na. Okay na. Ah, okay ulit. Saan yung labasan? Ayun. Ang layo ko yan. Okay. Yeah. Thank you. Chini